Đi Đà Lạt thì nhớ lưu địa điểm này nha. Một quán cơm gà cực ngon ngay thành phố Đà Lạt này. Cơm gà Sober là một quán cơm gà rất là dễ thương. Tuy là mới mở đây thôi, nhưng mà được lòng các bạn trẻ lắm. Lượng khách cũng rất là ổn định, vì anh chị chủ quán ở đây rất là chỉnh chu và có tâm nữa. Quán đông đến mấy thì chị chủ quán vẫn tự ra tay để làm cơm cho mọi người ăn này. Trình bày siêu đẹp mắt, mỗi phần được bày ra một cái mẹt, có canh nóng riêng. Một mẹt đùi gà chỉ mắm tỏi như thế này chỉ có 65 cành, cánh gà luộc thì 55 cành. Nói chung chỉ cần hơn 100 cành một xíu là các bạn có một buổi trưa no nê luôn. Quán mở từ 10:30 đến 19 giờ nha các bạn. Còn bây giờ phải thưởng thức thôi. Nhìn cái mẹt là hấp dẫn rồi ha. Có cà pháo dưa leo chua ăn kèm này, và cái mình tâm đắc nhất là cái gỏi này nè, có bắp cải tím ăn giòn giòn trộn với một ít hành phi và gan gà ăn kèm cơm ngon nhất nách luôn. Trời ơi, cắn miếng nào đỉnh miếng đó luôn. Món đùi gà gốc tươi chiên nước mắm này được nghe là best seller ở đây này. Wow, cái da ở ngoài giòn giòn thấm vị và bên trong lại mềm ngọt, cắn miếng nào